vui lên đi, cho tình yêu bước quay về. Yêu nhau yêu đi em, cho đời vang lên tiếng cười. Hãy mang yêu thương chôn vùi đi nỗi đau buồn, và cho nhau một tình yêu mới. Yêu nhau đi em, quên ngày tháng đang dần trôi. Vui lên đi em, thiên đường đó ta thành đôi. Yêu nhau đi em, xin đừng đắn đo bờ môi. Dù ngàn lần đời này, anh chỉ muốn yêu mình em. Hãy yêu nhau đi khi mùa xuân bước quay về. Tay em trong tay anh, cho tình yêu luôn nắm nồng. Hãy trao cho nhau, trao nụ hôn phút ban đầu, và yêu nhau thật nhiều em nhé. Tự nhiên hai đứa không hiểu sao khùng quá, khùng quá, khùng quá. Trang, nó khùng gì cũng có đứa lấy nó. Chắc thằng Lực nó cũng không bình thường, không bình thường, không bình thường. Dù trời gió mưa giăng khắp lối, dù cho những lúc xa xét, dù đêm mùa đông lạnh lùng. Anh đến với ánh mắt bao tình yêu nồng nàn, nụ cười trên môi xóa hết âu lo. Anh mang đến cuộc đời những phút giây ấm áp, từ đâu bên nhau dưới ánh sáng buồn vì sao dịu kỳ. Như thắp ánh sáng cho tình yêu đôi mình, hòa nhịp đôi tim ngàn lời yêu thương. Chúc hai em đó là rất là hạnh phúc, trăm năm hạnh phúc. Là má chúc tụi con là trăm năm hạnh phúc, răng long đầu bạc. Chúc cho hai đứa được trăm năm hạnh phúc, sống với nhau thật là bền vững và cùng nắm tay nhau để đi hết cái con đường nghệ thuật này. Đám cưới hai đứa, chúc hai đứa là sắc cầm hảo hiệp. Hai đứa là măng phát tài, trúng mánh dài dài, con đàn cháu đống. Mong cho hai đứa sống đời ở kiếp suốt đời, sinh con đẻ cái và đừng bao giờ chia lìa nhau. Chúc cho vợ chồng khùng vợ chồng khùng là hạnh phúc, để đứa con bình thường, dạ, có rồi. Thành ngôi sao. Dạ. Hãy sống với nhau trên răng long đầu bạc nhé. Giang à, đám cưới rồi phải không? Chúc mừng nha. Có chồng rồi nhớ đừng có hiếp chồng nha, hiếp bạn nha bà nội. Thật sự thì anh hai đứa tin này rất mừng nha đứa tụi em, và anh mong rằng cuộc hôn nhân này sẽ là cuộc hôn nhân vĩnh cửu. Ok. Là đôi cánh chim nâng em bay cùng cuộc đời, là nơi ấm em tìm trong cơn bão tố. Anh giang cánh tay đón lấy em vào lòng, đặt ngàn yêu thương lên chiếc hôn ngọt ngào. Em lắng nghe tin mình hạnh phúc ngất ngây tràn dâng. Nguyện đi với anh suốt con đường. Dẫn đường đặt vào tay anh con tim em cùng cuộc đời, để anh đưa cho con thiền mình đến bên bờ yêu. Dễ sợ ngu tới rồi kìa, em xin lại bóng từ đời này truyền sang đời khác tại cái chỗ này nó lại cái vai mà Edward thì Trang nghĩ là